và chồng yêu nhau 6 năm, kết hôn được gần 8 năm. Đến với nhau không phải là tình yêu sét đánh. Khi chồng ngỏ lời với tôi mới kết thúc một mối tình. Đó thực ra cũng chưa hẳn là mối tình, chỉ là tôi thích người đó vì người đó sống tự lập và có ý chí vươn lên. Tuy nhiên, khi người đó tỏ tình, tôi đã từ chối vì biết mình không đủ niềm tin vào anh. Anh có vẻ đào hoa và có rất nhiều chiêu trò lấy lòng phụ nữ. Còn tôi luôn xác định là yêu là để tiến tới hôn nhân, nên tôi luôn yêu bằng con tim chân thành và ý chí. Từ chối anh, nhưng tôi rất là buồn. Sau đó, khoảng mấy tháng, chồng tôi tỏ tình với tôi. Trước khi đến với tôi, chồng tôi có một mối tình. Theo chồng kể là rất trong sáng của tuổi học trò, chỉ dừng lại ở cầm tay. Tốt nghiệp cấp 3, cô ấy không đỗ trong lần đầu thi đại học và cắt đứt mọi liên lạc với anh. Anh không hiểu vì sao, nhưng đoán cô ấy mặc cảm vì thi trượt năm đầu. Anh không hờn trách mà chỉ thắc mắc. Khi cô ấy gặp được người quen và xin số điện thoại anh, họ liên lạc lại và tình cũ không rủ cũng tự về. Tôi sẽ không bao giờ biết sự thật này nếu không có hôm đó. Chồng say rượu, không để ý tin nhắn của tổng đài điện hoa báo đã gửi đơn hàng của anh ấy đến địa chỉ có tên cô ấy mà xóa đi, nên tôi đã đọc được. Đầu tôi trống rỗng. Tôi không khóc nhưng sốc nặng. Tôi đã nằm 2 ngày để phân tích sự việc, vì sự thật là tôi luôn tin tưởng chồng, yêu chồng hơn cả bản thân tôi. Tôi yêu chồng không mù quáng. Tôi yêu vì cảm nhận được sự chân thành của chồng. Chồng tôi là một người rất tốt, rất yêu thương chăm lo cho mẹ con tôi, là một mẫu người hoàn hảo nếu không có chút rượu bia quá chén và không có ngày hôm đó. Đến hôm nay, sau 4 ngày, tôi cũng đã nói chuyện với chồng. Tôi vẫn rất yêu chồng. Tôi hiểu là ai cũng có những phút giây ngoài vợ ngoài chồng. Bản thân tôi đôi lúc cũng vậy, nhưng tôi chỉ mỉm cười khi chợt nghĩ về những kỷ niệm xưa. Tôi luôn nghĩ nên tránh xa các mối quan hệ kiểu vậy, vì tôi thử đặt mình vào vị trí người chồng, người vợ khi biết bạn đời của mình đang liên hệ với người cũ. Chắc chắn chẳng ai vui cả. Tôi luôn chọn cách cho quá khứ ngủ yên. Tôi nghĩ tôi sống như vậy thì chồng tôi sẽ sống như thế. Nếu không thì có nghĩa là tình yêu chồng tôi dành cho tôi không đủ lớn để tình cũ có thể ùa về. Anh giải thích 2 người đã hơn 10 năm không liên lạc, nên khi gặp lại anh bị xao động vì những kỷ niệm ngày trước. Anh nói tặng điện hoa cũng chỉ để thăm hỏi, thể hiện sự lãng tử giống như trước đây với cô ấy, và sự sĩ diện của bản thân nữa, vì bây giờ anh đang là sếp mà. Nếu như anh chỉ liên lạc, gửi tin nhắn chúc mừng các ngày đặc biệt thì có lẽ tôi cũng không bận tâm lắm. Có điều anh lại làm trịnh trọng đến thế. Trong vòng 1 năm gặp lại, anh gửi điện hoa 2 lần cho cô ấy. Cô ấy không ở cùng thành phố với chúng tôi. Cô ấy có ra Hà Nội 1 lần để gặp chồng tôi, theo như anh ấy nói, và đi cà phê với chồng tôi đến 10 giờ tối rồi về. Tôi đang cố gắng để tin, nhưng thực sự tôi đau lắm. Tôi vẫn luôn tin anh, muốn tin anh, nhưng cái suy nghĩ lẫn quẩn, vì sao anh xao động lâu thế? Xấp xỉ 1 năm, nếu tôi không phát hiện thì sẽ đến đâu? Suy nghĩ ấy vẫn luôn gặm nhấm tôi từng giờ, từng phút. Tôi hỏi anh, nếu như tôi không phát hiện, anh cứ tiếp tục quan tâm cô ấy như vậy thì sẽ đi đến đâu?
Anh nói anh chưa nghĩ đến, chỉ là quan tâm đến người cũ như một người bạn. Sau 3 năm không gặp có chút xao động thôi. Anh bảo đó là chuyện bình thường. Anh chưa bao giờ thay lòng đổi dạ với vợ. Chồng xin lỗi tôi, bảo tôi bỏ qua cho anh chuyện đấy và hứa sẽ cắt đứt liên lạc với cô ấy. Tôi nói, anh tự nhiên cắt đứt đột ngột vậy à? Anh hãy nhắn tin cho cô ấy và nói rằng vợ anh biết chuyện rồi, chúng ta cắt đứt liên lạc từ đây nha. Anh nói, tôi sao lại nói thế? Nói thế để cô ấy nghĩ mình có ý tứ gì với cô ấy à? Anh nói là anh sẽ chủ động không liên lạc. Cô ấy có liên lạc lại thì anh trả lời qua loa. Lâu dần người ta tự hiểu sẽ tự cắt thôi. Tôi đã nói với anh rằng, tùy anh có thể không cắt liên lạc với cô ấy, miễn là anh biết điểm dừng và đừng để cho tôi biết. Thú thật, tôi muốn anh cắt đứt ngay lập tức, vì cứ để từ từ nhạt dần và quên thì với những gì đã xảy ra. Tôi lo lắng, chỉ cần cô ấy yếu đuối một chút, liệu anh có cắt được không? Tôi biết chuyện tình cảm, nói để quên đi một người rất khó. Nhưng nếu tình yêu đủ lớn với vợ con, chắc cũng làm được. Tôi muốn tin như vậy, nhưng tôi vẫn đang thầm khóc từng ngày. Thỉnh thoảng tự nhiên lại bật khóc. Tôi khóc không phải vì trách anh, buồn giận anh mà khóc, vì tôi yêu chồng nhiều quá. Tôi hiểu rằng tin yêu chồng thế nào thì sự thật tôi đã không có được một trái tim trọn vẹn. Có cố gắng xóa đi thì nó vẫn sẽ là vết thương, để lại sẹo sâu trong lòng.